Đêm ấy, trăng lặn giữa sương mờ. Một linh hồn rơi xuống vực sâu nơi ngọn lửa không bao giờ tắt và tiếng oán khóc vang đến tận hư không. Đó chính là địa ngục thứ 7, Đại A Tỳ, nơi tội nghiệp cuối cùng được phơi bày. Nhưng giữa biển lửa ấy lại có một ánh sáng vàng từ bi chiếu rọi. Đó là Địa Tạng Vương Bồ Tát, người duy nhất dám nguyện xuống tận cùng địa ngục để cứu chúng sinh. Câu chuyện hôm nay không chỉ là huyền thoại. Nó là lời cảnh tỉnh cho mỗi chúng ta, những người vẫn đang sống trong cõi người, nhưng đôi khi cũng đang tạo nên địa ngục cho chính mình. Nếu bạn tin vào nhân quả, nếu bạn muốn lắng nghe những câu chuyện khiến tâm bừng sáng giữa đêm tối, thì hãy ấn đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên để cùng tôi đi qua những hành trình kỳ bí, nơi bóng tối hóa thành ánh sáng và tội lỗi hóa thành lòng từ bi. Giờ đây, mời bạn cùng lắng nghe. Linh hồn rơi xuống địa ngục thứ 7, gặp Địa Tạng Vương và được cứu. Chương 1. Giấc mơ lặp lại. Tiếng chuông chùa xa xăm vang vọng giữa màn đêm tịch mịch. Trên đỉnh núi Thanh Vân, mưa phùn rơi lất phất như sương, phủ lên rừng tùng cổ thụ một lớp lạnh lẽo mờ ảo. Trong căn thư phòng ánh đèn dầu leo lét, Lưu Minh, học sĩ của Triều Đường, ngồi lặng trước án thư, đôi mắt mệt mỏi nhìn xuống bản kinh Địa Tạng mà ông đã đọc suốt 3 đêm nay. Mỗi lần khép sách, trong đầu ông lại hiện lên hình ảnh cú ngọn lửa đỏ rực, tiếng kêu gào và một tấm bia đá khổng lồ khắc hàng chữ đẫm máu: Địa ngục thứ 7, vô gián. Lưu Minh run tay, đặt quyển kinh xuống. 3 tháng qua, ông liên tục mơ thấy cùng một giấc mơ. Trong mơ, ông rơi xuống một vực thẳm không đáy, thân thể bị xiềng xích, xung quanh là những linh hồn bị thiêu trong lửa tội. Mỗi tiếng gào đều như lưỡi dao rạch nát tâm can. Lần đầu, ông tưởng chỉ là ác mộng. Lần thứ 2, mồ hôi ướt đẫm, tim đập như trống. Đến lần thứ 3, ông bắt đầu thấy rõ khuôn mặt của chính mình trong biển lửa ấy, đôi mắt trợn trừng, miệng không phát nổi tiếng kêu. Đêm nay là lần thứ 7. Lưu Minh mở cửa, bước ra hiên. Ánh trăng bị mây đen nuốt mất, gió lạnh thổi qua hàng trúc kêu rì rào như tiếng ai than khóc. Ông ngước nhìn trời, lòng dấy lên một nỗi bất an khó tả. Ta có tội gì mà lại thấy cảnh ấy lặp đi lặp lại, ông tự hỏi. Từng là người học nho, ông luôn tin thiện ác hiếu báo chỉ là lời dăn cho dân gian. Nhưng từ sau cuộc chiến loạn 10 năm trước, khi ông, với tư cách quan lệnh, đã ra lệnh giết hàng trăm tù binh và chứng kiến máu nhuộm đỏ cả dòng suối, trong lòng ông bắt đầu xuất hiện những tiếng gọi kỳ lạ. Lưu Minh thở dài, quyết định sáng mai sẽ xuống núi tìm Thiền sư Pháp Liên, bậc cao tăng mà dân quanh vùng vẫn gọi là người thấy được nghiệp. Sáng hôm sau, khi tiếng chuông công phu đầu tiên vang lên, ông bước đến chùa Vân Sơn. Mây sớm bay lượn quanh đỉnh tháp chuông, hương trầm lan tỏa dịu nhẹ. Trong đại điện, Thiền sư Pháp Liên đang ngồi tĩnh tọa, dáng người gầy nhưng ánh mắt sáng như sao. Lưu Minh quỳ xuống, giọng run run. Bạch Thiền sư, con nhiều đêm liền mộng thấy mình rơi vào địa ngục thứ 7, lửa cháy khắp thân, tiếng kêu gào khắp nơi. Con sợ, có lẽ nghiệp con nặng lắm. Thiền sư mở mắt, nhìn thẳng vào ông, nhẹ nói. Người thấy địa ngục trong mộng, không phải để sợ, mà để biết tâm mình đang xa. Hãy nói ta nghe, người thấy gì trong đó? Lưu Minh kể lại tất cả, từ ngọn lửa đến bảng đá khắc chữ vô gián, kể cả tiếng gào của những linh hồn vô mặt. Thiền sư lặng nghe hồi lâu, rồi trầm giọng. Địa ngục thứ 7, nơi tội nặng nhất, không gián đoạn khổ đau. Nhưng trước khi hiểu nó, ngươi phải biết 6 tầng dưới kia là gì. Vì tâm ngươi đang mang dấu của tất cả 6 tầng ấy. Lưu Minh ngẩng đầu, ánh mắt hoang mang. 6 tầng dưới đều ở trong tâm con sao? Phải, thiền sư khẽ gật. Địa ngục không ở dưới đất, mà khởi từ từng niệm bất thiện. Khi tâm ngươi sân, địa ngục hiện. Khi tâm ngươi tham, địa ngục mở. Khi tâm ngươi giết hại, lửa vô gián đã nhóm sẵn rồi. Một làn gió nhẹ thoảng qua, khói hương bay thành hình xoắn, như những vòng xiềng vô hình quấn quanh không gian. Thiền sư nhìn sâu vào mắt Lưu Minh, nói chậm rãi. Từ mai, mỗi ngày ngươi đến đây, ta sẽ kể cho nghe về 7 tầng địa ngục.
để hiểu vì sao ngươi thấy tầng thứ 7 trong mộng. Khi hiểu được, có thể ngươi sẽ không còn sợ nữa. Ông cúi đầu, giọng nghẹn lại. Con xin lắng nghe, xin người chỉ dạy. Thiền sư khẽ khép mắt, tụng một câu kệ. Nhất niệm thành thiên, nhất niệm thành địa. Nhất tâm hướng thiện, địa ngục hóa không. Trong giây lát, tiếng chuông chùa lại vang lên, hòa cùng tiếng gió sớm. Ánh sáng đầu ngày rọi qua khung cửa, chiếu lên pho tượng Địa Tạng Vương Bồ Tát đang mỉm cười, đôi mắt từ bi như nhìn thấu cả muôn kiếp mê lầm. Lưu Minh quỳ xuống, lòng run lên một cách lạ lùng. Trong ánh sáng ấy, ông cảm giác như có một ánh nhìn hiền hậu chiếu thẳng vào tâm mình, vừa ấm áp, vừa khiến người ta rơi lệ. Và như thế, câu chuyện về hành trình qua 7 tầng địa ngục bắt đầu. Nếu bạn tin vào nhân quả, nếu bạn muốn lắng nghe những câu chuyện khiến tâm bừng sáng giữa đêm tối, thì hãy ấn đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên để cùng tôi đi qua những hành trình kỳ bí, nơi bóng tối hóa thành ánh sáng và tội lỗi hóa thành lòng từ bi. Chương 2: Vô minh địa ngục. Sáng sớm, sương mù phủ kín lối đá dẫn lên chùa Vân Sơn. Lưu Minh lại bước đi trong mùi trầm hương còn vương từ đêm trước. Tiếng mõ tụng kinh vẳng ra từ đại điện, từng nhịp đều đặn như tiếng tim nhân gian vọng trong cõi vô tận. Hôm nay là ngày đầu tiên ông được nghe thiền sư Pháp Liên giảng về 7 tầng địa ngục. Bên trong điện, thiền sư đang đốt một nén hương, khói nghi ngút cuộn quanh bức tượng Địa Tạng Bồ Tát. Hôm qua, người nói thấy tầng thứ 7, nhưng muốn hiểu nó, phải đi từ gốc rễ. Gốc của mọi khổ đau chính là vô minh, tức không biết nhân quả, không biết thiện ác. Giọng thiền sư trầm tĩnh, nhưng trong không khí bỗng có gì đó lạnh đi. Lưu Minh cảm thấy đầu mình nặng như sắt. Hương khói trước mắt dần biến dạng, rồi như có bàn tay vô hình kéo ông vào cõi mờ ảo. Trước mắt ông, sương đen bao phủ một vùng đất hoang tàn, không ánh sáng, không bầu trời, chỉ có tiếng than thở mơ hồ vọng lại khắp nơi. Trên mặt đất, vô số bóng người mờ ảo đi trong lạc lối, mắt không thấy, tai không nghe, miệng không nói, họ dò dẫm như kẻ mù trong đêm. Đây là đâu? Lưu Minh run giọng hỏi. Tiếng của thiền sư vang lên trong tâm ông, như vọng từ rất xa. Đây là vô minh địa ngục. Chúng sanh nơi đây không biết thiện ác, không tin nhân quả, nên tạo nghiệp trong mê, chết đi vẫn chẳng biết vì sao mình khổ. Một bóng người bước lảo đảo đến gần, gương mặt trống rỗng, đôi mắt là hai hốc tối, miệng liên tục lẩm bẩm. Ta đâu có tội, ta chỉ sống cho mình thôi mà. Lưu Minh nhìn quanh, hàng ngàn linh hồn đều nói câu ấy. Họ va vào nhau, ngã xuống, bò dậy rồi lại đi tiếp, không điểm dừng. Phía xa, một vực sâu đen ngòm như đang hút lấy họ từng người một. Thiền sư tiếp lời. Kẻ vô minh chẳng biết nhân lành sinh quả lành, nhân ác sinh quả khổ. Họ sống chỉ vì mình, coi thường giới luật, cười chê lời Phật. Đến khi quả báo hiện thì trách trời oán đất. Mắt họ bị che bởi màn si mê, nên cả đời đi mà chẳng thấy đường. Nhưng thưa thiền sư, Lưu Minh nghẹn giọng. Nếu họ không biết, chẳng phải do vô tri sao? Sao lại đáng tội đến thế? Không biết có thể tha thứ, thiền sư nói chậm rãi. Nhưng cố chấp không chịu biết mới là gốc của địa ngục. Có người nghe lời thiện mà cười, thấy khổ mà vẫn phạm. Biết sai mà không sửa, ấy là tự đốt mình trong bóng tối. Lưu Minh nhìn lại cõi đen kia. Một linh hồn đang quỳ, hai tay ôm đầu, quanh người tràn khói đen như rắn độc. Từ sâu trong hư không, giọng Bồ Tát vang vọng, trầm hùng mà bi ai. Chúng sanh mê muội, chẳng rõ nhân duyên. Một niệm sáng khởi, địa ngục tự tiêu. Một niệm tối sinh, vạn kiếp mịt mù. Âm thanh ấy vang dội khiến đất rung chuyển. Ánh sáng vàng le lói lóe lên từ tay cầm tích trượng của Địa Tạng Bồ Tát. Ngài đứng giữa đêm đen, chiếu ánh sáng khắp nơi. Nơi nào ánh sáng chạm đến, linh hồn liền quỳ xuống khóc. Những sợi khói đen tan dần thành làn sương bạc. Thiền sư Pháp Liên nhìn Lưu Minh, nói như tụng. Ánh sáng ấy chính là trí tuệ. Khi tâm sáng, vô minh diệt. Khi vô minh diệt, địa ngục này không còn.
Vậy nên, con người phải học, phải quán chiếu, phải dám soi vào tội của mình. Lưu Minh rơi nước mắt. Bạch Thiền Sư, con đã từng giết người trong chiến loạn. Khi ấy con nghĩ mình làm vì nước, đâu biết gieo oán. Có phải con cũng là kẻ vô minh? Thiền Sư khẽ gật. Ai trong cõi ta bà này chẳng từng vô minh. Nhưng biết mình vô minh đã là một niệm sáng đầu tiên. Hãy giữ niệm ấy, nuôi bằng sám hối, bằng từ tâm, bằng hành thiện. Ngài rót cho Lưu Minh chén trà, hơi trà bay nghi ngút như sương trong mộng. Mỗi ngày ngươi đọc kinh Địa Tạng một phẩm, phát nguyện hồi hướng cho những linh hồn đang lạc trong đêm. Khi lòng ngươi sáng dần, cánh cửa tầng thứ 2 sẽ hiện ra. Ngoài sân, gió thổi qua rừng tùng rì rào. Lưu Minh nhìn ra bức tượng Địa Tạng giữa đại điện. Trong làn khói hương, ông thấy rõ nụ cười hiền hậu của ngài, mà đôi mắt lại ẩn chứa một nỗi buồn sâu thẳm. Ông chắp tay, cúi đầu, khẽ nói: Địa Tạng Bồ Tát, nếu con từng lạc trong vô minh, xin ngài dẫn con ra ánh sáng. Ánh nến lay động, một làn sáng nhỏ lóe lên trong tim ông, ấm áp, nhẹ như sương. Tầng địa ngục thứ nhất đã mở ra. Và cũng là lúc một niệm sáng đầu tiên trong tâm Lưu Minh vừa được thắp lên. Nếu bạn tin vào nhân quả, nếu bạn muốn lắng nghe những câu chuyện khiến tâm bừng sáng giữa đêm tối, thì hãy ấn đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên để cùng tôi đi qua những hành trình kỳ bí, nơi bóng tối hóa thành ánh sáng và tội lỗi hóa thành lòng từ bi. Chương 3, tầng địa ngục thứ 2, Hắc Thằng Địa Ngục. Buổi chiều, mây đen kéo về phủ kín núi Vân Sơn. Lưu Minh ngồi trong thiền thất, tay vẫn run khi nhớ lại cơn mộng sáng nay. Trong giấc mơ, ông thấy sợi dây đen to bằng cánh tay, bò quanh cổ những linh hồn và siết chặt, siết đến khi tiếng xương gãy vang lên giữa màn đêm. Khi tỉnh dậy, ông mồ hôi ướt đẫm áo, tim đập dồn dập. Vội vàng đến gặp Thiền Sư Pháp Liên, ông quỳ xuống thưa: Bạch Thiền Sư, đêm qua con thấy vô số người bị dây đen trói, bị lôi đi trong khói đặc. Có tiếng hét, có tiếng kêu oan, con sợ đó là tầng địa ngục tiếp theo. Thiền Sư khẽ mở mắt, ánh nhìn trầm mặc. Người đã thấy hắc thằng địa ngục. Hắc là tối tăm, thằng là sợi dây. Đây là nơi trói buộc những kẻ giả trá, lưỡng lự, che giấu tội lỗi. Những kẻ dùng miệng để lừa, dùng lời để hại. Những tâm trí uốn cong như sợi dây siết cổ chính mình. Ngài đốt một nén trầm hương, khói cuộn lại thành hình sợi dây xoắn. Lưu Minh nhìn theo, bỗng cả không gian xoay tròn và ông lại chìm vào mộng cảnh. Trước mắt, bầu trời đỏ rực như máu. Những sợi dây đen khổng lồ đan xen khắp không trung như mạng nhện phủ cả địa ngục. Hàng ngàn linh hồn bị treo ngược, dây siết vào cổ, tay chân, ngực bụng. Mỗi khi họ giãy giụa, dây càng siết chặt, tiếng gào đau đớn vọng khắp nơi. Một linh hồn khóc nấc, miệng vẫn nói: Ta chỉ nói dối chút thôi, ta chỉ giấu một việc nhỏ thôi mà. Tức thì dây siết thêm một vòng. Máu chảy thành từng dòng đỏ đen, hòa với khói đặc bốc lên trời. Thiền Sư Pháp Liên cất giọng vang giữa mịt mù: Kẻ dối trá gieo nghiệp bằng lời. Một lời nói sai khiến trăm tâm lệch. Một lời dối khiến muôn người khổ. Khi thân mất, lời ấy hóa dây đen trói lấy linh hồn. Bởi nghiệp khẩu chính là sợi dây vô hình. Lưu Minh nhìn thấy một người đang bỏ dưới đất, đó là Trương Lâm, một viên quan từng nổi tiếng trong triều đình thời xưa. Miệng ông ta vẫn rên: Ta chỉ giả sớ, chỉ thêm một chữ để lấy vàng thôi. Ngay khi dứt câu, dây đen trồi ra từ đất, quấn quanh cổ, kéo ông ta lên cao. Ánh sáng chớp lóe, lưỡi ông ta rũ xuống, dài như rắn, nhỏ máu đen. Lưu Minh rùng mình. Thưa Thiền Sư, chẳng phải ai trong đời cũng từng nói dối sao? Chẳng lẽ ai cũng bị trói như thế? Thiền Sư đáp, giọng vừa buồn vừa nghiêm: Có hai loại dối trá. Một là vì tâm thiện, nói để cứu người, như lời Phật dùng phương tiện. Hai là vì tâm tham, sân, si, nói để lợi mình, hại người. Cái sau là dây nghiệp, cái trước là hương trí tuệ.
Lời nói tuy nhỏ, nhưng quả báo sâu như biển. Từ giữa bóng tối, ánh vàng hiện ra, Địa Tạng Bồ Tát xuất hiện, tay cầm tích trượng, ánh sáng từ bi lan khắp. Ngài nhìn những linh hồn bị trói, khẽ tụng: một lời chân thật, giải ngàn trói buộc. Một niệm tà vậy, trói vạn kiếp thân. Muốn diệt hắc thằng, phải tu chánh ngữ. Lời Ngài vừa dứt, hàng ngàn dây đen run rẩy. Một vài linh hồn bắt đầu quỳ xuống, nước mắt hòa lẫn máu, miệng tụng: Nam Mô Địa Tạng Bồ Tát Ma Ha Tát. Ánh sáng từ bi chiếu đến, dây từ cổ họ dần tan thành khói. Lưu Minh quỳ xuống giữa cảnh tượng đó, nước mắt tuôn dài. Bạch Bồ Tát, xin dạy con cách thoát khỏi dây nghiệp trong chính mình. Bồ Tát nhìn ông, giọng từ hòa: người biết mình từng dối là người đã mở khóa đầu tiên. Từ nay, mỗi lời con nói, hãy đặt nó trên nền chân, thiện, từ bi. Khi lời con sáng, tâm con sáng, thì hắc thằng chẳng còn cớ buộc con nữa. Khói mờ tan dần. Lưu Minh tỉnh lại trong thiền thất, mắt còn nhòa lệ. Thiền sư Pháp Liên rót cho ông chén trà. Người đời thường coi lời nói là gió thoảng, nhưng lời nói là dao vô hình, hoặc cứu, hoặc giết, hoặc ràng buộc chính ta. Giữ được miệng sạch, lời chân, ấy là mở cánh cửa thứ ba. Ông nhìn ra ngoài sân, mưa đã tạnh, nhưng trời vẫn âm u. Một tia chớp xé ngang bầu trời, phản chiếu tượng Địa Tạng Bồ Tát trong đại điện. Giữa bóng tối ấy, Ngài vẫn mỉm cười, nụ cười hiền hòa mà nghiêm nghị, như đang nhắc ông rằng: hãy nói lời sáng thì đường sáng, nói lời tối thì địa ngục tự mở. Lưu Minh chắp tay, cúi đầu thật sâu. Trong lòng, ông đã nghe tiếng bước chân của mình tiến về tầng kế tiếp. Thứ ba, hỏa thiện địa ngục, nơi nghiệp sân và lửa giận bùng cháy. Nếu bạn tin vào nhân quả, nếu bạn muốn lắng nghe những câu chuyện khiến tâm bừng sáng giữa đêm tối, thì hãy ấn đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên để cùng tôi đi qua những hành trình kỳ bí, nơi bóng tối hóa thành ánh sáng và tội lỗi hóa thành lòng từ bi. Chương 4, tầng địa ngục thứ ba, hỏa thiện địa ngục. Đêm ấy, trời Vân Sơn đỏ rực như máu. Từ xa, những đốm lửa nhỏ lập lòe giữa rừng tùng, gió thổi khiến khói cuộn như rắn. Lưu Minh ngồi trong am, lòng nặng trĩu. Sau khi nghe thiền sư giảng về hắc thằng địa ngục, ông thấy trong lòng vẫn còn điều chưa yên một ngọn lửa âm ỉ cháy mà chính ông không dập tắt được. Đó là sự giận dữ. Giận đời, giận người và giận chính bản thân vì những tội lỗi cũ. Ông quỳ trước tượng Địa Tạng, khấn nguyện: Bạch Bồ Tát, nếu ngọn lửa trong con vẫn chưa tắt, xin cho con thấy cội nguồn của nó. Một cơn gió lạ thổi qua, hương trầm nghiêng nghi ngút. Ông cảm thấy không gian quanh mình biến dạng rồi đột ngột, cả thân thể rơi xuống vực lửa rực đỏ. Lưu Minh hét lên. Khắp nơi là biển lửa cao bằng núi, sóng lửa cuồn cuộn như rồng. Tiếng kêu thét vang lên từ những thân người bị thiêu, da thịt cháy xém, mắt trợn trừng. Những linh hồn chạy loạn, lăn lộn trong ngọn lửa không tắt. Ngọn lửa ấy không phải của dầu hay củi, mà là lửa của lòng sân, nó cháy bằng chính nghiệp tâm. Giữa biển lửa, thiền sư Pháp Liên xuất hiện, áo bào lay động giữa hơi nóng ngùn ngụt, giọng trầm buồn. Đây là hỏa thiện địa ngục, nơi giam những linh hồn đã sống bằng giận dữ, thù hận, bạo tàn. Một niệm sân nổi lên, đủ đốt sạch phước đức trăm kiếp. Người nơi đây, khi còn sống, không biết kiềm tâm, dùng oán trả oán. Nên chết rồi, lửa tâm hóa thành lửa cảnh, đốt chính thân mình. Lưu Minh run rẩy. Con thấy họ đau đớn lắm, nhưng thưa thiền sư, làm sao chỉ vì giận mà chịu cảnh này? Thiền sư chậm rãi đáp. Lửa sân là thứ dữ hơn dao kiếm. Dao chỉ giết thân người, nhưng sân hận giết cả tâm thiện của chính ta. Người sống trong giận chẳng khác gì đang sống trong hỏa ngục mà không biết. Ngay khi dứt lời, một tiếng nổ vang lên, mặt đất vỡ ra. Từ khe nứt, những ngọn cột lửa trồi lên, đan vào nhau thành hình rồng lửa khổng lồ.
Trên lưng rồng, vô số linh hồn bị trói, gào khóc. Một người trong số đó, khuôn mặt đen sạm, đôi mắt đỏ ngầu, đó là tướng quân Tạ Vân, người từng chém hàng nghìn mạng trong chiến loạn. Hắn gầm lên: "Ta chém để giữ nước, tại sao ta phải xuống đây?" Tiếng của Địa Tạng Bồ Tát vang lên giữa hư không, âm vang mà đầy từ bi. Giữ nước là đại nghĩa, nhưng sát tâm là đại tội. Nếu tâm vì dân mà không sân, thì không lửa nào đốt được. Còn nếu vì hận mà chém, thì mỗi nhát gươm là một ngọn lửa gieo. Tạ Vân nghe vậy, nước mắt hòa với máu, gào lên sám hối. Ngọn lửa quanh hắn yếu dần, ánh sáng từ trượng vàng của Bồ Tát chiếu đến, biến lửa thành khói trắng. Thiền sư Pháp Liên nhìn cảnh ấy, nói khẽ với Lưu Minh: "Lửa sân không chỉ có ở địa ngục, nó đang cháy trong mỗi người. Khi người tức giận, tim nóng lên, mặt đỏ, miệng nói lời ác, đó chính là địa ngục hỏa thiện trong thân." Lưu Minh cúi đầu, nhớ lại những ngày xưa. Khi còn là quan tướng, ông từng nổi giận chém chết một người lính vì sai lệnh. Người ấy chỉ là kẻ quê mùa, nhưng ánh mắt tuyệt vọng trước khi chết ấy đến nay vẫn ám ảnh ông. "Con hiểu rồi," ông thì thầm. "Lửa thật ra không nằm ngoài, mà nằm trong chính con." Địa Tạng Bồ Tát đưa tay, một ngọn đèn vàng hiện ra giữa biển lửa. Một niệm từ bi là nước, một niệm sân hận là lửa. Muốn diệt hỏa, hãy tưới nước từ bi nơi tâm mình. Từng ngọn lửa trong biển đỏ bắt đầu dịu xuống. Lưu Minh quỳ lạy, miệng tụng danh hiệu Bồ Tát. Ngọn đèn trong tay ngài chiếu thẳng vào tim ông, ấm, sáng, rồi biến mất trong một hơi thở nhẹ. Ông bừng tỉnh. Ngoài kia, mưa đã đổ xuống sau cơn bão. Tiếng chuông chùa ngân dài, vang vọng trong màn đêm tĩnh lặng. Thiền sư nhìn ông, khẽ mỉm cười. "Khi biết sân là lửa, con sẽ biết cách không nhóm thêm. Đêm nay con đã dập được ngọn lửa đầu tiên. Ngày mai, ta sẽ giảng cho con nghe về tầng địa ngục thứ tư, Đao Sơn địa ngục, nơi người bị chém bởi chính nghiệp họ từng gây." Lưu Minh cúi đầu, chắp tay: "Con xin nguyện giữ tâm tĩnh như nước, để không làm ngọn lửa nào bùng cháy nữa." Ngoài điện, sấm đã tắt, chỉ còn lại ánh trăng yếu ớt rọi xuống bức tượng Địa Tạng Bồ Tát, khiến nụ cười ngài vừa hiền, vừa nghiêm, như ngọn đèn dẫn đường cho những kẻ đang lạc trong đêm lửa nghiệp. Nếu bạn tin vào nhân quả, nếu bạn muốn lắng nghe những câu chuyện khiến tâm bừng sáng giữa đêm tối, thì hãy ấn đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên, để cùng tôi đi qua những hành trình kỳ bí, nơi bóng tối hóa thành ánh sáng, và tội lỗi hóa thành lòng từ bi. Chương 5: Tầng địa ngục thứ tư, Đao Sơn địa ngục. Sáng sớm hôm sau, sương phủ kín chùa Vân Sơn, gió lặng đến kỳ lạ. Trong không khí, Lưu Minh cảm thấy có điều gì đó nặng hơn mọi ngày, như thể bóng oan nghiệt đang lẩn khuất quanh núi. Ông ngồi lặng trước đại điện, nhìn ngọn đèn dầu nhỏ lung linh, lòng dấy lên nỗi sợ mơ hồ. "Thiền sư, đêm qua con mộng thấy mình đi qua rừng toàn dao bén. Mỗi bước đi, chân lại đẫm máu, và từ xa, có tiếng người gọi con bằng giọng oán hờn." Thiền sư Pháp Liên khẽ gật, đôi mắt như nhìn xuyên qua lớp khói hương. "Người đã chạm đến Đao Sơn địa ngục, tầng thứ tư. Đây là nơi dành cho những ai gây thương tổn, sát sinh, bạo hành. Kẻ từng làm máu người, máu vật thấm đất mà không biết sợ." Ngài nâng chén trà, giọng chậm mà buồn. "Mỗi nhát dao giết sinh linh nơi dương thế sẽ hóa thành một lưỡi đao mọc lên ở đây. Chúng chờ người chủ của nghiệp đó đến để trả." Không gian bỗng rung chuyển, mắt Lưu Minh hoa lên. Trước mặt ông, thế giới tan biến, nhường chỗ cho một cõi núi đen ngòm. Từ lòng đất, vô số lưỡi đao nhọn hoắt trồi lên, dài hàng trượng, sáng lấp lánh dưới ánh lửa địa ngục. Tiếng kim loại va chạm ken két, hòa cùng tiếng gió hú như vạn linh hồn rên xiết. Trên sườn núi, từng hàng linh hồn trần trụi bị quỷ tốt lùa đi. Mỗi bước, chân họ dẫm lên lưỡi đao, máu chảy đỏ cả đất. Mỗi khi họ ngã, quỷ lại lấy đao lửa chém lên lưng, máu văng tung tóe, nhưng không ai chết hẳn.
vì nỗi đau cứ lặp lại vô tận. Thiền sư đứng bên, giọng vang giữa biển máu. Đây là những kẻ từng giết người, giết vật, từng cười khi thấy máu đổ, từng ăn uống bằng xác mạng khác. Có kẻ giết vì tham, có kẻ giết vì vui, có kẻ giết để chứng tỏ quyền uy. Địa ngục này là núi nghiệp của chính họ, mỗi lưỡi đao đều là một lần họ làm tổn thương sinh linh. Lưu Minh nhìn kỹ, bỗng nhận ra giữa đám linh hồn ấy có gương mặt quen thuộc. Một người nông dân, thân hình cằn cỗi, đang bò trên sườn núi đầy đao, miệng kêu thảm thiết. Tôi chỉ giết gà, giết heo để mưu sinh thôi mà, sao khổ đến thế này? Một giọng trầm hùng từ hư không vang xuống, chính là Địa Tạng Bồ Tát. Giết một mạng là chặt một duyên, ăn một miếng là nợ một thân. Không phải chỉ tội nơi dao, mà tội nằm ở tâm không biết thương. Ánh sáng từ trượng vàng của Ngài chiếu rọi khắp núi đao. Nơi nào ánh sáng chạm đến, đao liền tan ra thành nước, chảy xuống chân núi. Một vài linh hồn quỳ xuống, khóc nghẹn trong sám hối. Lưu Minh bỗng cảm thấy hai bàn tay mình nặng trĩu. Những vệt máu tưởng tượng hiện ra, máu của binh sĩ, của người vô tội trong chiến tranh. Ông run lên, lùi lại, mặt trắng bệch. Bạch Thiền sư, con đã từng cầm gươm chém hàng trăm mạng, vậy con có phải sẽ bị đưa đến nơi này không? Thiền sư nhìn ông thật lâu rồi nói, tội không nằm ở quá khứ, mà ở tâm hiện tại. Nếu ngươi nhận ra lỗi, thật lòng sám hối và nguyện cứu mạng khác, thì lưỡi đao kia sẽ mòn đi từng chút trong từng việc thiện con làm. Nhưng nếu ngươi tự dối rằng ta vô tội, thì dù còn sống, đao vẫn mọc trong lòng con. Bồ Tát nhẹ giọng tụng kệ, tiếng như chuông ngân. Một đao chém xuống, vạn duyên gãy lìa. Một niệm từ bi, đao hóa thành hoa. Ai biết thương muôn loài, người đó rời núi đao mà lên đường giải thoát. Giữa không trung, ngàn lưỡi đao rung lên, ánh sáng chuyển thành ngàn cánh sen vàng. Những linh hồn quỳ lạy, nước mắt hòa trong ánh sáng ấm. Lưu Minh rơi lệ, khẽ nói, từ nay con nguyện ăn chay, phóng sinh, và cầu cho những linh hồn con từng giết được an vui nơi cõi khác. Thiền sư đặt tay lên vai ông. Đó là con đường chuộc lại nghiệp sát, không phải bằng máu, mà bằng lòng thương. Khi tâm tử thành, lưỡi đao sẽ gãy, và con sẽ thấy được tầng địa ngục thứ 5, Hàn Băng Địa Ngục, nơi tội lãnh cảm, vô ơn và hờ hững với chúng sinh phải chịu cảnh lạnh vĩnh hằng. Lưu Minh cúi đầu lạy 3 lạy thật sâu. Bên ngoài, gió thổi qua rặng tùng, vang lên tiếng rì rào như muôn tiếng niệm Phật hòa vào gió. Trên cao, trăng non hiện giữa mây, chiếu xuống tượng Địa Tạng Bồ Tát đang ngồi an nhiên giữa hương khói. Ánh trăng phản chiếu trên tích trượng như ánh thép đã nguội, như lưỡi đao đã được rửa bằng từ bi. Nếu bạn tin vào nhân quả, nếu bạn muốn lắng nghe những câu chuyện khiến tâm bừng sáng giữa đêm tối, thì hãy ấn đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên để cùng tôi đi qua những hành trình kỳ bí, nơi bóng tối hóa thành ánh sáng và tội lỗi hóa thành lòng từ bi. Chương 6, tầng địa ngục thứ 5, Hàn Băng Địa Ngục. Gió đêm thổi qua ngôi chùa cổ, mang theo hơi lạnh buốt như từ cõi sâu ngục vọng về. Lưu Minh ngồi đối diện thiền sư Pháp Liên, ngọn đèn dầu trước mặt lay lắt, ánh sáng nhạt nhòa phủ lên khuôn mặt trầm tĩnh của vị sư. Từ khi bắt đầu nghe giảng về 4 tầng địa ngục, tâm ông như rơi vào một hành trình thức tỉnh. Nhưng đêm nay khi thiền sư chậm rãi nói đến tầng kế tiếp, một cảm giác lạnh lẽo thấm dần vào tận xương tủy. Hàn Băng Địa Ngục, thiền sư nói, giọng trầm buồn, là nơi dành cho những kẻ mang tâm lạnh lẽo, vô tình, vô cảm trước nỗi khổ của người khác. Lưu Minh thoáng rùng mình. Ông nhớ lại tuổi trẻ của mình năm ấy, người tớ trung thành bị bệnh nặng, rét run trong căn nhà nhỏ. Ông thờ ơ không đến thăm, chỉ bảo chết thì thôi, tìm người khác làm. Từ đó, mỗi mùa đông đến, trong giấc mơ ông đều thấy tiếng gió hú, có ai đó khóc trong băng giá. Thiền sư nhìn sâu vào mắt ông, ánh nhìn như xuyên qua ký ức. Con người khi đánh mất tâm từ, thì lòng họ trở nên giá lạnh hơn cả băng tuyết. Chính sự lạnh lẽo ấy, sau khi chết, kết thành hàn băng địa ngục.
Ngài khẽ khép mắt, chậm rãi kể. Trong địa ngục này, trời không sáng, gió thổi buốt như dao, vạn dặm đều là băng trắng. Chúng sinh bị giam trong những tảng băng khổng lồ, thân thể nứt toác, máu hóa thành băng đỏ. Có kẻ cầu được lửa thiêu để ấm lại, nhưng lửa vừa chạm tới, lập tức hóa thành xương lạnh. Họ không bị thiêu bởi ngọn lửa bên ngoài, mà bị đóng băng bởi tâm hồn chính mình. Càng oán hận, càng lạnh, càng ích kỷ, càng chìm sâu. Lưu Minh im lặng rất lâu. Trong đầu ông vang lên những khuôn mặt, vợ, con, kẻ ăn xin bị ông xua đuổi, tất cả hiện lên giữa băng tuyết trắng xóa. Ông cúi đầu, bàn tay run rẩy. Bạch sư phụ, con đã từng lạnh lùng như thế. Giờ nghĩ lại, lòng con như bị đông cứng lại. Thiền sư khẽ thở dài. Tâm người là gốc của mọi cõi. Nếu biết sám hối, băng cũng tan. Nếu khơi lại lòng từ, địa ngục hóa sen vàng. Ngài mở quyển kinh Địa Tạng, đọc một đoạn trầm hùng. Nếu chúng sinh nơi cõi Diêm Phù Đề nghe danh hiệu Địa Tạng, chí tâm niệm một niệm, thì dù trong băng ngục cũng được ánh sáng chiếu soi, sưởi ấm linh hồn. Ánh đèn lay động, trong làn khói nhang, Lưu Minh thấy một cảnh tượng kỳ lạ. Một vùng băng giá tan dần, giữa mặt hồ đóng băng, một đóa sen vàng nở rộ, tỏa hơi ấm khắp nơi. Những linh hồn co ro trong băng chậm rãi ngẩng đầu, đôi mắt long lanh nước, và trong ánh sáng đó, Ngài Địa Tạng Bồ Tát hiện thân, tay cầm tích trượng, ánh sáng từ bi lan tỏa như nắng giữa mùa đông. Giọng nói từ bi vang lên trong hư không. Nếu tâm con biết thương người đau khổ, con sẽ không còn sợ lạnh. Nếu con biết thắp lên ngọn lửa từ bi, băng tuyết trong tâm sẽ tan rã. Lưu Minh bật khóc, nước mắt rơi xuống, thấm lên bàn tay đang run rẩy. Ông quỳ xuống trước mặt thiền sư. Con nguyện từ nay không còn để lòng mình lạnh giá. Dù gặp ai đau khổ, con sẽ mở lòng, giúp đỡ dù chỉ bằng lời an ủi. Thiền sư gật đầu, nụ cười hiền hòa. Tốt lắm. Khi tâm con khởi thiện, hàn băng địa ngục tan biến ngay trong giây phút ấy. Đó là điều Bồ Tát muốn con hiểu. Địa ngục hay thiên đường đều khởi từ trong tâm. Ngọn đèn dầu bỗng bừng sáng, hơi lạnh tan dần. Ngoài kia, gió ngừng thổi. Một giọt sương rơi trên cành trúc, khẽ long lanh như giọt lệ Phật soi. Nếu bạn tin vào nhân quả, nếu bạn muốn lắng nghe những câu chuyện khiến tâm bừng sáng giữa đêm tối, thì hãy ấn đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên để cùng tôi đi qua những hành trình kỳ bí, nơi bóng tối hóa thành ánh sáng và tội lỗi hóa thành lòng từ bi. Chương 7, tầng địa ngục thứ 6, khiếu hoán địa ngục. Sáng hôm sau, sương phủ mở khắp núi, tiếng chuông chùa vang lên chậm rãi, lan xa trong làn khói hương. Lưu Minh ngồi trước sân, đôi mắt trũng sâu vì đêm không ngủ. Trong đầu ông vẫn còn vọng lại tiếng gió rít, tiếng khóc xé lòng nơi hàn băng địa ngục mà thiền sư kể. Thiền sư Pháp Liên lặng lẽ bước ra, áo cà sa phất nhẹ trong gió. Ông ngồi xuống bên cạnh, ánh mắt hiền từ nhìn Lưu Minh. Tâm con đã ấm lại, nhưng còn một nơi lạnh hơn cả băng tuyết, đó là cõi của oán hận và tiếng kêu khóc. Lưu Minh ngẩng đầu, hơi rùng mình. Ý sư phụ là tầng kế tiếp? Đúng vậy, thiền sư đáp. Khiếu hoán địa ngục tầng thứ 6, nơi tụ họp của những linh hồn luôn gào thét, oán trách và không buông bỏ quá khứ. Ngọn gió nhẹ thoảng qua, mang theo tiếng ngân mơ hồ như từ nơi xa xăm. Trong thoáng chốc, Lưu Minh như nghe thấy tiếng gọi tên mình, tiếng ai oán thảm thiết. Lưu Minh, sao ngươi lại phản bội ta? Ông chợt ôm đầu, run rẩy. Con nghe thấy tiếng người xưa kêu tên con. Thiền sư khẽ khép mắt, nói chậm rãi. Không phải ảo giác. Khi tâm hối hận thật sâu, những nghiệp cũ sẽ vọng lại. Con đã từng khiến ai oán hận, khiến ai chết trong uất ức. Lưu Minh cúi đầu, một mảng ký ức ùa về như lưỡi dao cắt sâu vào tim. Năm ấy, để thăng quan tiến chức, ông đã ngấm ngầm tố cáo người bạn thân, Tạ Trừng, vì sợ bị lộ chuyện gian lận trong sổ sách. Tạ Trừng bị xử tội, bị giam đến chết trong lao. Trước khi tắt thở, hắn chỉ nói một câu. Nếu có kiếp sau, ta sẽ kêu trời kêu đất cho ngươi phải trả. Thiền sư khẽ niệm Phật, rồi nói. Những tiếng kêu đó chính là sợi dây trói linh hồn trong khiếu hoán địa ngục. Ở nơi ấy,
Không có lửa, không có băng, chỉ có tiếng gào thét không ngừng. Từng linh hồn oán hận gọi tên kẻ thù, nhưng âm thanh ấy chỉ dội ngược lại chính họ, khiến tim gan họ vỡ vụn, khổ không thể tả. Có kẻ hận người thân, kẻ hận bạn bè, kẻ hận cả trời đất, nhưng họ đâu biết mỗi tiếng hận ấy đều hóa thành xiềng xích buộc họ mãi trong vực sâu tăm tối. Lưu Minh rơi nước mắt. Sư phụ, con đã làm bạn mình chết oan, giờ biết sám hối liệu có muộn? Thiền sư nhìn ông, ánh mắt không trách, chỉ buồn. Nếu muộn, Bồ Tát Địa Tạng đã chẳng dạy rằng tội lớn mà biết sám hối, như tuyết gặp nắng, như băng gặp lửa. Con phải học cách buông oán, cầu giải, không chỉ cầu tha thứ, mà phải phát tâm hồi hướng cho người mình từng hại. Ngài mở tay áo, rút ra một hạt minh châu nhỏ, ánh sáng dịu vàng. Đây là vật của một người từng ở trong khiếu hoán địa ngục. Chỉ khi ông ta chịu quỳ xuống, niệm danh hiệu Địa Tạng Bồ Tát, nguyện không còn hận thù, thì ánh sáng này mới xuất hiện. Còn hãy giữ nó, làm kỷ niệm sám hối. Lưu Minh nâng viên ngọc lên. Trong khoảnh khắc ấy, ông thấy rõ ràng cảnh địa ngục thứ 6. Một biển mây đen cuồn cuộn, hàng vạn linh hồn gào khóc, mặt mũi biến dạng, tiếng thét hòa thành bão tố. Trên cao, Ngài Địa Tạng hiện ra giữa mây xám, cầm tích trượng gõ 3 tiếng. Lập tức, âm thanh dịu xuống, từng vầng sáng chiếu rọi. Giọng Ngài vang lên như tiếng chuông xa. Khi con biết tha thứ, hận thù sẽ tự diệt. Khi con biết lắng nghe, tiếng oán sẽ hóa thành tiếng niệm Phật. Trong cảnh ấy, linh hồn Tạ Trừng từ từ ngẩng lên, mỉm cười, tan dần vào luồng ánh sáng. Lưu Minh bật khóc nức nở. Huynh ấy đã được siêu thoát rồi sao? Thiền sư gật đầu. Vì con đã thật tâm hối lỗi, từ nay hãy lấy lòng thành ấy mà giúp những người đang oán hận, khuyên họ buông bỏ, niệm danh hiệu Bồ Tát. Đó là cách con chuộc lại lỗi xưa. Tiếng chuông chùa lại vang lên, vọng xa trong sương sớm. Lưu Minh chắp tay, mắt nhòe lệ. Con đã hiểu, khiếu hoán không ở đâu xa, chính là trong lòng người khi không chịu tha thứ. Con nguyện hóa giải mọi oán hận, để lòng mình trở lại thanh tịnh. Thiền sư khẽ mỉm cười. Tốt, con đã bước qua cửa thứ 6 trong tâm mình, nhưng vẫn còn tầng sâu nhất nơi bóng tối của nghiệp chướng hội tụ. Khi con sẵn sàng, ta sẽ nói về Đại A Tỳ địa ngục, nơi khởi đầu và cũng là nơi kết thúc. Bên ngoài, mặt trời dần ló dạng, ánh sáng đầu tiên chiếu lên tượng Địa Tạng Bồ Tát giữa chính điện. Ánh vàng soi lên khuôn mặt từ bi của Ngài, như đang mỉm cười hiền hậu với người vừa thức tỉnh sau ngàn kiếp mê. Nếu bạn tin vào nhân quả, nếu bạn muốn lắng nghe những câu chuyện khiến tâm bừng sáng giữa đêm tối, thì hãy ấn đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên để cùng tôi đi qua những hành trình kỳ bí, nơi bóng tối hóa thành ánh sáng và tội lỗi hóa thành lòng từ bi. Chương 8, tầng địa ngục thứ 7, Đại A Tỳ địa ngục. Đêm ấy, trăng mờ như bị nuốt bởi mây đen, từng tiếng gió rít quanh ngôi chùa như tiếng than khóc từ vực sâu vọng lên. Lưu Minh ngồi xếp bằng trước tượng Địa Tạng, ngọn đèn dầu trước mặt rung lên theo hơi thở của ông. Thiền sư Pháp Liên ngồi bên cạnh, giọng trầm như chuông cổ. Lưu Minh, con đã hiểu 6 tầng địa ngục, nhưng còn một nơi sâu nhất, tối tăm nhất, nơi không còn gì để kêu, để khóc, để trốn thoát. Đó chính là Đại A Tỳ địa ngục. Lưu Minh khẽ hỏi, giọng run rẩy. Có phải đó là nơi những linh hồn không còn cơ hội được tái sinh? Không hẳn, thiền sư đáp, đôi mắt sáng như nhìn xuyên qua màn đêm. A Tỳ là nơi tận cùng của nghiệp ác, nhưng cũng là nơi tận cùng của cơ hội thức tỉnh. Khi một linh hồn chạm đến đáy khổ đau, họ hoặc chìm mãi trong bóng tối, hoặc được ánh sáng Địa Tạng cứu độ. Ngài khẽ gõ chiếc mõ 3 tiếng, âm thanh vang vọng như dội sâu vào tâm thức. Lưu Minh bỗng cảm thấy đầu óc quay cuồng, trước mắt mờ đi rồi. Cảnh mộng mở ra. Ông thấy mình rơi mãi. Không còn trời, không còn đất, chỉ có vực đen không đáy. Từ trong hư không vọng lên tiếng gào thét, tiếng xích sắt va nhau, tiếng lửa cháy hòa cùng tiếng khóc. Mùi máu tanh, mùi khói, mùi thịt cháy khét quấn quanh. Phía dưới, một biển lửa đỏ rực như mặt trời lộn ngược. Trong biển lửa ấy,
Hàng vạn linh hồn bị thiêu cháy, da thịt bong tróc, xương cốt cháy đen, nhưng họ không thể chết chỉ sống để chịu đau đớn bất tận. Lưu Minh rơi xuống, chân ông chạm vào mặt đất lửa, cháy bỏng. Ông hét lên, nhưng không thành tiếng. Một giọng nói vang vọng giữa không trung lạnh như sắt, vang như sấm. Đây là A Tỳ địa ngục, nơi tội nhân không còn được chết, chỉ được sống để trả hết nghiệp của chính mình. Lưu Minh ngẩng lên. Trên bầu trời đen, vô số bóng ma khổng lồ giơ gươm lửa chém xuống. Mỗi nhát chém là một nỗi khổ, một ký ức ác hiện ra trong đầu. Ông thấy những người bị ông hại, những lời ông từng nói dối, những hành động ích kỷ, những năm tháng ông sống chỉ cho bản thân. Tất cả như bị phơi bày trước mắt, không thể trốn chạy. Tiếng gào vang dậy. Người đã gieo nhân, giờ hãy nếm quả. Lưu Minh gục xuống, toàn thân cháy rực, nhưng trong tim, một nỗi sợ khác còn lớn hơn sự hối hận không thể chịu nổi. Ông quỳ xuống, hai tay run rẩy chắp lại, hét lên trong lửa đỏ. Bồ Tát Địa Tạng, xin Ngài cứu con thật lòng sám hối, con nguyện đổi cả thân này để chuộc lại lỗi xưa. Ngay khoảnh khắc ấy, ngọn lửa quanh ông bỗng ngừng cháy. Một ánh sáng vàng từ xa chiếu đến, xuyên qua bóng tối dày đặc. Trong ánh sáng ấy, một bóng người hiện ra uy nghi, tỏa hào quang vô lượng, Địa Tạng Vương Bồ Tát. Ngài đứng giữa biển lửa, thân tướng như núi vàng, tay cầm tích trượng, mắt nhìn chúng sinh bằng ánh từ bi vô hạn. Giọng Ngài vang lên dịu dàng mà hùng mạnh. Chúng sinh trong A Tỳ không bị ta bỏ quên. Chỉ vì nghiệp chướng tự che, ánh sáng không thể đến. Này con đã biết sám hối, ánh sáng đã tìm được đường. Ngài giơ tích trượng, gõ xuống đất 3 tiếng keng, keng, keng. Ngay tức thì, biển lửa rẽ đôi, mở ra một con đường bằng sen vàng dẫn về phía xa. Từng linh hồn trong địa ngục quay đầu lại, rưng rưng nước mắt, quỳ xuống lễ Ngài. Lưu Minh cũng quỳ, nước mắt hòa lẫn cho bụi, giọng nghẹn ngào. Bồ Tát, con đáng tội muôn kiếp, vì sao Ngài vẫn cứu? Địa Tạng nhìn ông, mỉm cười hiền hòa. Vì tâm con đã tỉnh. Kẻ tội lỗi mà biết ăn năn, còn hơn vạn kẻ thiện mà tự cao. Hãy nhớ, địa ngục không ở ngoài, mà ở trong tâm. Khi tâm con hết tối, A Tỳ cũng tan. Ánh sáng bùng lên, lửa hóa thành hoa sen, tiếng kêu hóa thành tiếng niệm Phật vang xa. Nam Mô Đại Nguyện Địa Tạng Vương Bồ Tát. Tỉnh mộng. Lưu Minh bật dậy, người đẫm mồ hôi. Trước mặt ông là Thiền sư Pháp Liên đang niệm chú, tay cầm chuỗi tràng hạt. Ánh sáng ban mai chiếu vào cửa sổ, chiếu lên gương mặt ông, một gương mặt đã thay đổi. Không còn nét loạn động, chỉ còn sự yên tĩnh và biết ơn sâu sắc. Con đã gặp Bồ Tát, ông thì thào. Ngài nói, khi tâm sáng, địa ngục tan. Thiền sư mỉm cười, đặt tay lên vai ông. Vậy là con đã đi hết 7 tầng địa ngục, không phải trong mộng, mà trong tâm thức. Con đã được cứu, vì con đã tự cứu chính mình. Bên ngoài, chuông chùa vang lên, âm thanh lan tỏa như lời nguyện từ bi của muôn kiếp. Lưu Minh quỳ xuống trước tượng Địa Tạng, nước mắt chảy dài. Ông thì thầm. Nguyện từ nay sống một đời vì người khác. Nguyện đem công đức nhỏ bé này hồi hướng cho mọi linh hồn còn trong tối tăm. Nguyện không bao giờ để ánh sáng trong tim tắt đi. Khói hương bay thẳng lên trời. Trên bàn thờ, ánh sáng từ pho tượng Địa Tạng rực lên một thoáng như một nụ cười an lành giữa vô lượng kiếp nhân quả. Chương 9, hậu truyện, ánh sáng trở về nhân gian. Sau đêm định mệnh ấy, ngọn gió mùa thu đã đổi khác. Không còn tiếng hú lạnh lẽo, không còn bóng mây đen vờn quanh núi, chỉ còn tiếng chuông chùa ngân dài, hòa cùng tiếng tụng kinh dịu nhẹ lan khắp thung lũng. Lưu Minh thức dậy trong ánh nắng sớm. Cơ thể ông vẫn là thân phàm, nhưng tâm hồn như vừa bước qua một kiếp mới. Ông cảm thấy từng hơi thở như đang được tắm trong ánh sáng. Tâm ông tĩnh, trí ông sáng, lòng ông nhẹ như sương mai. Thiền sư Pháp Liên đang quét lá trong sân, nhìn thấy Lưu Minh bước ra, Ngài mỉm cười hiền từ. Con đã đi qua địa ngục chưa? Lưu Minh chắp tay, giọng khẽ như gió. Bạch sư phụ, con đã đi qua,
Nhưng địa ngục ấy không ở đâu xa, nó ở ngay trong tâm con. Thiền sư dừng tay, ánh mắt ngời sáng. Vậy con đã hiểu điều Địa Tạng dạy rồi. Người biết nhìn thấy địa ngục trong chính mình thì cũng có thể nhìn thấy Phật trong chính mình. Câu nói ấy như ngọn chuông thức tỉnh lần nữa. Lưu Minh quỳ xuống, rơi nước mắt. Nếu không có sư phụ dẫn đường, không có ánh sáng Bồ Tát, con đã chìm mãi trong tối tăm. Con xin nguyện từ nay đi khắp nơi mà nói về nhân quả, nói về tội phúc, nói về lòng từ bi, để không ai còn phải rơi vào chốn ấy. Thiền sư đặt tay lên đầu ông, đọc nhỏ một câu kệ. Người hiểu khổ là người có thể cứu khổ. Người từng rơi xuống địa ngục mới biết nâng người khác lên khỏi hố sâu. Lưu Minh rời chùa. Một tháng sau, Lưu Minh xuống núi. Ông khoác áo nâu giản dị, mang theo chuỗi tràng hạt và quyển kinh Địa Tạng bổn nguyện cũ mà thiền sư tặng. Trên đường đi, ông dừng lại ở từng làng, kể cho dân chúng nghe về 7 tầng địa ngục, nhưng không để dọa, mà để dạy họ nhận ra địa ngục trong chính lòng mình. Ở mỗi nơi ông đến, người ta thấy ông không chỉ giảng pháp, mà còn lặng lẽ giúp đỡ, vá lại mái nhà cho người nghèo, chôn cất kẻ vô danh, khuyên người con bất hiếu quay về bên mẹ. Tiếng lành của ông lan xa, người ta gọi ông là thiện nhân cư sĩ. Có người hỏi, Ngài từng ở chốn quyền quý, giờ sao sống nghèo mà vẫn vui? Ông mỉm cười hiền hậu. Vì ta đã từng ở nơi khổ nhất, bây giờ mỗi hơi thở đều là ân phước. Giấc mộng cuối cùng. Một đêm nọ, khi đang tụng kinh dưới ánh đèn dầu, Lưu Minh thiếp đi. Trong mơ, ông thấy mình đứng giữa một tòa sen vàng. Phía xa, biển lửa A Tỳ giờ đã hóa thành biển sen hồng. Từng linh hồn trong băng, trong lửa, trong tiếng oán đều đang niệm Phật, ánh sáng phù khắp muôn phương. Giữa không trung, Địa Tạng Bồ Tát hiện thân, ánh sáng từ bi chan hòa như mặt trời vĩnh cửu. Ngài nhìn ông, mỉm cười. Lưu Minh, con đã hiểu điều sâu nhất trong nhân quả. Địa ngục không phải để trừng phạt, mà để thức tỉnh. Khi một người biết thương xót, biết tha thứ, biết buông bỏ, thì dù ở chốn A Tỳ cũng hóa thành tịnh độ. Lưu Minh quỳ xuống, rơi nước mắt. Bồ Tát, con đã thấy ánh sáng giữa bóng tối. Xin nguyện đời đời kiếp kiếp đi theo hạnh nguyện của Ngài, cứu khổ chúng sinh. Ngài gật đầu, giọng trầm mà tử. Nếu ai nghe câu chuyện của con mà biết sám hối, biết làm thiện, thì địa ngục trong họ cũng tan. Đó là công đức lớn nhất của con. Ngài đưa tích trượng lên, chạm nhẹ vào trán ông. Ánh sáng tỏa ra, rực rỡ như ngàn mặt trời rồi tan dần vào hư không. Sáng hôm sau, dân làng thấy Lưu Minh ngồi ngay ngắn trước bàn kinh, miệng vẫn mỉm cười, hơi thở nhẹ như gió. Trên bàn, quyển kinh Địa Tạng mở đúng đoạn cuối cùng. Nếu có người chí tâm xưng niệm danh hiệu Địa Tạng Bồ Tát, dù một niệm, công đức ấy đủ khiến muôn tội tiêu trừ. Ánh sáng ban mai chiếu qua khung cửa, dọi thẳng lên pho tượng Địa Tạng nhỏ bằng gỗ trước mặt ông. Tượng phát ra ánh vàng dịu nhẹ như lời tiễn biệt. Từ đó, khắp vùng núi ấy, người ta vẫn kể lại câu chuyện về người từng rơi vào 7 tầng địa ngục, rồi trở về nhân gian để soi sáng lòng người. Và mỗi khi chuông chùa ngân vang trong gió, ai đó đều chắp tay niệm: Nam Mô Đại Nguyện Địa Tạng Vương Bồ Tát. Âm thanh ấy hòa vào mây trời, nhẹ như hơi thở, nhưng vang vọng mãi trong lòng những ai từng biết sợ và từng biết thương. Nguyện đem công đức kể chuyện này, hồi hướng khắp pháp giới chúng sinh. Nguyện người nghe khởi lòng sám hối, biết quay về với ánh sáng trong tâm. Khi con người đối diện với khổ đau, ta thường hỏi, vì sao đời bất công? Nhưng ít ai nhận ra địa ngục không ở đâu xa. Nó nằm trong cơn giận, lời ác, lòng tham và sự vô minh mà ta gieo mỗi ngày. Nếu có một phút giây trong đời, ta dừng lại để lắng nghe tiếng kinh Địa Tạng, dừng lại để nhìn sâu vào tâm mình, ta sẽ thấy trong mỗi người đều có một ngọn đèn từ bi đang chờ được thắp sáng. Hãy để câu chuyện về Lưu Minh trở thành tấm gương soi lòng. Người từng bước qua địa ngục nhưng không mang theo nỗi sợ, chỉ mang theo niềm thương xót và lời nguyện cứu người khác khỏi bóng tối. Nếu bạn tin vào nhân quả,
Nếu bạn muốn lắng nghe những câu chuyện khiến tâm bừng sáng giữa đêm tối, thì hãy ấn đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên để cùng tôi đi qua những hành trình kỳ bí, nơi bóng tối hóa thành ánh sáng và tội lỗi hóa thành lòng từ bi. Nguyện cầu tất cả chúng sinh trong pháp giới, dù đang ở nơi khổ đau hay cõi người, đều được ánh sáng của Địa Tạng Bồ Tát soi chiếu. Người nghe pháp được an, người khổ được cứu, và người lầm lỗi được biết quay về. Nam Mô Đại Nguyện Địa Tạng Vương Bồ Tát. Nam Mô Đại Nguyện Địa Tạng Vương Bồ Tát. Nam Mô Đại Nguyện Địa Tạng Vương Bồ Tát.